Chào mừng các bạn quay lại kênh của Hà, bạn sẽ làm gì nếu đào được một cục vàng khổng lồ nặng cỡ 900 kg giữa sa mạc hoang vắng, không một bóng người? Lấy một cục nhỏ rồi chuồn đi hay là kiên trì bám trụ cho đến khi nào mang được nguyên cả tảng vàng to bự về? Hà muốn giới thiệu đến các bạn bộ phim kinh dị hành động năm 2022 có tên Vàng. Virgin, một anh chàng nghèo khổ, đang trên đường gia nhập đội ngũ những người đào vàng. Anh đang trên chuyến tàu đến khu mỏ giữa sa mạc hoang vắng nơi hứa hẹn sẽ giúp mình đổi đời. Tàu dừng, anh đến trạm trung chuyển để từ đây thuê xe tiến sâu vào khu mỏ bên trong sa mạc rộng lớn. Nơi hoang vu nên cách phục vụ cũng cực kỳ hoang dã. Bằng ngôn ngữ địa phương, người chủ ở đây cau có chỉ anh vào khu vệ sinh phía sau. Để tiết kiệm nước, mọi người cứ thế xả thải chồng lên nhau, ruồi muỗi cứ bay lung tung đánh chén no căn cả bụng. Virgin nhắm mắt cố gắng xả bớt áp lực cho dạ dày của mình. Anh lại tiếp tục lên đường. Tài xế lái xe là Kate. Hắn đòi thêm tiền cho chuyến hành trình, biết mình bị bắt chẹt nhưng Virgin đành gật đầu đồng ý, vì không thể đi bộ trong sa mạc được. Trên đường đi, họ chứng kiến cuộc sinh tồn hoang dã tại nơi toàn cát và gió với cái nóng khủng khiếp này. Bầy chó hoang tấn công sâu xé chính đồng loại của nó để tồn tại. Xe tải lại bị banh lốp, họ vá xe rồi đi tiếp. Đi chưa được bao nhiêu thì trời đã tối. Cả hai dừng lại nghỉ ngơi đổ xăng. Kate bắt chuyện Virgin, mày là người Tây à? Tao chính là tao thôi. Mày đến khu mỏ để làm gì? Tao đến đó để tìm vận may. Ở đó chẳng hứa hẹn mang lại điều gì tốt đẹp ngoài sự lao động cực nhọc đâu. Kate phán. Hôm sau, cả hai đổi vai, Kate ngủ và Virgin thay Kate lái xe. Thời tiết oi bức ở sa mạc làm Virgin hoa mắt, anh không chịu nổi nữa rồi. Vô thức bật điều hòa xe hết cỡ, dù Kate đã cảnh báo việc làm đó sẽ làm động cơ xe bị quá tải. Đúng thật là vậy, xe chạy được một quãng đã xì xẹt khói. Chiếc xe ì ra không chịu làm việc nữa. Bố khỉ, tụi mày hành ông cho lắm vào, ông không chạy nữa, xem tụi mày làm gì ông cho biết. Kate tức giận rồi, khi người đồng hành đang hì hục sửa xe, Virgin thơ thẩn một mình loanh quanh trên sa mạc. Chân anh vấp phải một cục đá. Đang định quay lại mắng vốn thì, ôi chúa ơi, hình như là vàng. Phủi bớt cát phủ lên, một màu vàng lấp lánh trong ánh nắng chói chang. Không tin vào mắt mình, Virgin thật thà chỉ cục vàng mình vừa tìm được cho Kate. Dùng lửa để thử, cả hai chắc chắn đó chính là vàng. Thời buổi vàng lên giá ầm ầm như này, kiếm được một cục cỡ này thì ấm thân phải biết. Hai anh lao vào cắm cúi đào. Quái, đào mãi mà không lên được. Tổ đãi rồi, cả hai bắt được cục vàng siêu to khổng lồ. Dùng xe tải kéo cũng không hề nhúc nhích. Lao lực đào xới cả ngày trời, cục vàng cũng không di chuyển dù chỉ một ly. Lại tắt nắng rồi. Đêm trên sa mạc có rất nhiều chó hoang, nơi khô cằn thiếu nước, thiếu thức ăn, lũ chó hoang đói khát bám theo con mồi. Cả hai kiếm củi đốt lửa để sưởi ấm, xua đuổi bầy chó và thảo luận về số vàng mình vừa tìm được. Kate cho rằng cả hai nên chia ra, một người sẽ về nơi trung chuyển để thuê xe cẩu, người còn lại sẽ canh giữ số vàng. Mày không biết cách sống sót trên sa mạc thế nên mày nên đi. Tao sẽ ở đây canh giữ vàng. Không yên tâm với người bạn đồng hành mới gặp, Virgin cho rằng Kate thông thạo và quen biết mọi người ở đó hơn mình. Anh muốn ở lại bên cạnh cục vàng dấu yêu. Được thôi, ôm vàng của mày đi, khoảng 5 ngày nữa tao sẽ quay lại với xe cẩu. Trước khi đi, anh để lại cho Virgin một ít nước, thức ăn và chiếc điện thoại vệ tinh. Ngày đầu tiên kể từ khi Kate rời đi, Virgin đi kiếm củi và phát hiện ra một con bọ cạp độc. Đuổi nó đi, anh ngồi đếm thời gian bên đống lửa trong đêm. Tiếng hú hét của lũ sinh vật trên sa mạc về đêm làm anh hơi sợ hãi. Sáng hôm sau, anh mệt mỏi thức dậy sau một đêm mất ngủ. Lấy ít nước định lau người nhưng Virgin nhận ra mình có rất ít nước, nên phải dùng tiết kiệm. Đi loanh quanh trên sa mạc, anh tìm thấy một chiếc máy bay bị rơi. Vốn định trú tạm trong thân máy bay, nhưng tại đây anh không thể nhìn thấy cục vàng dấu yêu. Anh đành gỡ tạm các bộ phận trên thân máy bay, và dựng một chiếc lều tạm bên cạnh cục vàng. Quá mệt mỏi, anh ngủ quên và thức dậy với cái mặt cháy nắng vì bị mặt trời thiêu rọi. Không một bóng người bên cạnh, anh chàng ngồi nói chuyện với cục vàng. Nảy ra ý định chia nhỏ vàng ra, anh dùng sức và cuối cùng cũng bẻ được một cục to đùng từ khối vàng khổng lồ. Điện thoại đổ chuông, Kate nói rằng anh ta sẽ đến lâu hơn, dự kiến vì xe tải quá nóng không thể đi nhanh được. Cố gắng chờ đợi tao mang xe cẩu về nhé. Lòng tham lại nhen nhóm trong Virgin. Anh vốn nghĩ sẽ mang cục vàng nhỏ cao chạy xa bay, đứng trước cám dỗ của món hời lớn hơn, anh ta quyết định tiếp tục chờ đợi. Đêm đó, bọn chó hoang đói khát lại làm phiền anh. Vật lộn với chúng một hồi, Virgin cũng thoát được sự săn đuổi của chúng. Lại một ngày nữa trôi qua, đã 2 hôm kể từ khi Kate đi. Virgin uống nước và phát hiện một con rắn xung quanh mình. Khi đang tấn công con rắn, nước của anh ta bị đổ gần hết. Hôm sau nữa, anh đến chỗ máy bay rơi thì phát hiện một người phụ nữ.
Cô ta lại gần và đuổi anh ta ra khỏi nơi ẩn náu của mình. Cô gái hỏi động cơ của anh vì sao một mình ở trong sa mạc này, nhưng Virgin từ chối trả lời. Người phụ nữ bám đuôi anh đến lều của anh ấy. Người phụ nữ khẳng định anh đang che giấu bí mật nào đó. Khi cô gái đến gần vàng, Virgin đánh vào đầu cô ta. Anh đào một chỗ đất nông rồi xử lý cô gái xấu số ở đó. Một lúc sau, lũ chó hoang đánh hơi được, chúng lao vào sâu xé buộc Virgin phải mang xác đến nơi khác và đốt nó. Virgin bắt đầu khóc. Sáng hôm sau, cây lại điện và thông báo đã lấy được máy xúc, hãy chờ hắn thêm một thời gian nữa. Tao không còn đủ nước, đầu tao rất đau và đang bị ảo giác do mất nước. Vừa lúc này, một chiếc xe phóng qua, thay vì nhờ họ giúp đỡ, Virgin đã trốn vào chỗ trú ẩn của mình. Lòng tham thật là tai hại. Vì lòng tham, Virgin đã tước đoạt mạng sống của người khác, và cũng đang dần tước đoạt mạng sống của chính mình. Một cơn bão sa mạc kéo đến, nó xé toạc nơi trú ẩn của anh ta. Virgin quay cuồng trong cơn bão và kết thúc với một nhánh cây cắm vào bụng. Thế mà cơn bão vừa qua, anh ta dường như không biết đau là gì. Anh lao ngay đến chỗ cục vàng dấu yêu để xem em ấy còn nằm ở đó không. Yên tâm về vàng của mình, Virgin mới bắt đầu để ý thân thể mình có gì đó sai sai. Anh cắn răng rút nhánh cây ra và dùng vỏ lon nước ngọt để sát trùng vết thương. Quá đau đớn và mất nước, Virgin bắt đầu bị ảo giác. Anh thấy một người phụ nữ với chiếc nỏ mang nước cho mình sau đó thì biến mất. Cứ nghĩ là ảo giác, nhưng sau khi nói chuyện điện thoại với cây, cô gái lại xuất hiện và đề nghị cho anh một ít thức nhưng anh từ chối. Cô ấy giống hệt với người mà anh vừa giết. Nàng hỏi anh có biết tung tích người em gái của cô không nhưng anh ta không trả lời. Cô ấy bỏ đi. Tỉnh lại, Virgin thấy lửa quanh mình đã tàn, những con chó đang cố gắng tấn công anh. Gọi điện cho cây thanh hỏi anh ta đang ở đâu. Tao đang ở rất gần mày. Hãy nhanh lên, bầy thú hoang đang tấn công tôi. Cách đó không xa, cây đang thong dong ngồi quan sát Virgin qua ống nhòm. Anh chờ lũ chó lôi Virgin đi và đùng đỉnh bước lên xe cẩu lái đến nơi chứa vàng. Khi vừa bước xuống xe, một mũi tên nhắm thẳng vào ngực anh ta. Đúng là ác giả ác báo mà. Có vẻ như hai chị em kia cũng đang rình mò và chờ đợi thời cơ để lấy được vàng. Lòng tham thật là tai hại, giá như anh chàng nghèo khổ Virgin bằng lòng với cục vàng to, như quả trứng khủng long thay vì tham lam muốn có nhiều hơn, thì có lẽ anh ta thật sự đã đổi đời. Cuộc đời anh sang trang mới chứ chẳng phải sang miền cực lạc như bây giờ. Và cây, nếu không tham lam làm hại người bạn đồng hành của mình, thì chắc cũng không dễ dàng bị tiêu diệt bởi một người phụ nữ. Đừng ngần ngại đăng ký và cho Hà một like để khích lệ tinh thần nhé. Mình sẽ cố gắng làm những sản phẩm hay và chất lượng hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã xem phim và mến chào tạm biệt.